Bonjour, bienvenue à notre chaîne podcast de Viti Rouge. Xin chào các bạn đến với kênh podcast của Viti Rouge. Vous pouvez trouver sur notre chaîne YouTube, Spotify ou Apple Podcast de plusieurs séries pour vous aider à apprendre le français. Các bạn có thể tìm ở trên kênh YouTube, Spotify hoặc là Apple Podcast những cái series từ Viti Rouge để giúp cho các bạn học tiếng Pháp. Et voici la série Petit podcast français pour le niveau A2 avec sous-titres vietnamien. Và đây là series học từ vựng với phần phụ đề tiếng Việt dành cho trình độ A2 thông qua những podcast để giới thiệu về một vài đặc điểm văn hóa cliché của Pháp. Vous pouvez retourner à la première partie de l'épisode 1 pour voir comment faire en utilisant ces podcasts pour apprendre le vocabulaire. Các bạn có thể quay lại phần đầu tiên của tập 1 trong series này để tham khảo lại làm thế nào để học hiệu quả và nhớ được phần từ vựng. Từ một cái đoạn văn ngắn thì các bạn vẫn có thể tham khảo lại để dùng từ lại này, hay là hiểu lại và tự phân tích lại được các cái quy luật ngữ pháp này, hay là có thêm một vài ý tưởng, thông tin mới cho cái phần trình bày nội dung của mình về sau này, hay là vỡ ra được các cái cấu trúc và trong thực tế là người ta sẽ dùng như thế nào, hay là về cách nói, chính tả mà thỉnh thoảng mình có bị nhầm. Ở đây chúng ta không nói nó như dưới góc độ một cái video giải trí, mà chúng ta đang nói là đây là một bài học thì chúng ta sẽ học như thế nào để có thể nhớ, hiểu và áp dụng được kiến thức mình vừa mới học xong. Petit podcast français pour le niveau A2 avec sous-titres vietnamiens. Épisode 8. Le Petit Prince. La lecture est l'un des grands plaisirs des Français. Ils lisent partout, en métro, au parc, au quai, à la station de bus, même à la plage pendant les vacances. Parmi les écrivains français et leurs livres, Le Petit Prince est un cas particulier. C'est un petit livre de l'écrivain et le pilote français Antoine Saint-Exupéry. On trouve dans ce livre beaucoup de dessins, comme si c'était un livre pour les enfants. Mais l'auteur voudrait transmettre quelques messages aux adultes sur la paix, l'amour et le bonheur. Saint-Exupéry a écrit ces mots. On ne voit bien qu'avec le cœur. C'est l'histoire d'un petit garçon qui fait la découverte des planètes et il rencontre la rose, le renard
et les autres personnages. Il leur pose des questions. Il écoute les réponses de ses nouveaux amis. Le Petit Prince n'est pas une conte pour les enfants, mais c'est une histoire poétique et philosophique. C'est pourquoi, pour certains paragraphes, la langue est difficile à comprendre clairement. En lisant, on commence à revoir des choses qui semblent banales dans la vie quotidienne, mais peut-être elles sont toutes importantes. Lisons ensemble une citation dans cette œuvre. Les grandes personnes ne comprennent jamais rien tout seuls, et c'est fatigant pour les enfants de toujours et toujours leur donner des explications. Voilà, c'est fini le postcard d'aujourd'hui, l'épisode 8 de la série Petit postcard français pour le niveau A2 avec sous-titres vietnamien. Như vậy là chúng ta vừa kết thúc tập số 8 trong series postcard dành cho trình độ A2. Và thông qua postcard này, các bạn có thể học thêm những từ vựng về tác phẩm Hoàng tử bé, Le Petit Prince, để nói về cái chủ điểm là những hoạt động văn hóa, nghệ thuật. Merci de votre attention et à très bientôt. Cảm ơn sự theo dõi của các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các tập podcast tiếp theo. Merci et au revoir.